Xin chào mọi người. Sau 3 ngày đi bộ thì chân của mình hôm nay nó bị đau lắm luôn. Nhưng sau đó cũng hơi quen dần nên cũng đỡ đau hơn. Video này mình sẽ kết hợp lịch trình ngày thứ Tư và ngày thứ Năm chung luôn, vì mình quên quay rất là nhiều chỗ. Tuy nhiên mình sẽ cố gắng kể chi tiết nhất có thể nha. Sáng sớm hôm nay thì tụi mình sẽ đi Teamlab Planets. Tụi mình mua vé sớm nhất. Đi tới nơi thì họ chưa có mở cửa, nhưng mọi người đã xếp hàng bên ngoài cổng rất là đông rồi. Tới 9 giờ họ mở cổng thì tụi mình bắt đầu đi vào bên trong như thế này. Mình thấy đi sớm cũng rất là đông luôn, khó chụp hình đẹp, nên nếu bạn nào đã đi giờ tối lúc mà họ sắp đóng cửa thì comment cho mọi người cùng biết là có đông như vậy không nha. Sau khi di chuyển vào bên trong thì sẽ có nhân viên hướng dẫn mình quy định khu tham quan, như là mình phải cởi giày bỏ vào tủ đồ nè, và đi chân không nha, xăng ống quần cao qua gối. Chú ý là có nhiều khu vực có kính dưới sàn nên tránh mặc váy hoặc là phải có quần bảo hộ nha. Sau khi gửi giày xong, đi tới lối vào sẽ có biển hướng dẫn. Nếu tới lần đầu tiên thì mình quẹo phải, còn quẹo trái là đi vườn hoa. Quẹo phải thì chúng ta sẽ đi vào cái khu trải nghiệm nghệ thuật thị giác như thế này ha. Tuy nhiên ở đây thì họ sẽ tạo những cái không gian trải nghiệm cả xúc giác nữa. Đoạn đầu tiên là mình phải lội nước như thế này, nên họ bắt mình cởi dép nè và phải xăng ống quần cao qua gối nha. Sau mỗi lần mà mình lội nước thì họ đều có khăn để cho mình lau khô chân. Mặc dù không có cảm giác trơn trượt lắm, nhưng mà mình cũng đi rất là cẩn thận vì trời bên ngoài lạnh mình không có muốn bị ướt đồ. Những căn phòng này được thiết kế khá là tối, nên các bạn cũng nhớ cầm điện thoại cẩn thận nha. Đi tới cái phòng này thì mình bước đi trên một cái sàn bằng bông nên cũng hơi khó đi một chút. Cái cô phía trước mình bị té nè. Are you okay? Of course. Pipe her down. You may use the wall for support if you like. Jack, come here. Nhưng mà nó êm lắm, không có sao hết. Nếu các bạn đi sau tháng 1 2025 thì mình nghĩ họ sẽ có nhiều không gian mới khác hơn để trải nghiệm ha. Tiếp sau đó là căn phòng ánh sáng ha. Đối với mình khu vực này là có nhiều chỗ nè, nhiều view chụp hình đẹp nhất. Tuy nhiên nó quá là đông người đi, mình chụp kiểu gì cũng không có được ưng ý cho lắm. Cho dù ở chỗ này là cái chỗ mà tốn thời gian của mình rất là nhiều luôn. Mình nghĩ là nếu mà mình đi sớm hơn một chút xíu, xếp hàng là một trong những người đầu tiên thì chắc là mới có được hình ưng ý. Đến là mình đi tới căn phòng cát coi bằng ánh sáng ha. Chỗ này lại phải lội nước nha. Chỗ này mình thấy quay video Instagram thì đẹp, nhưng chụp hình thì cũng khó vì phòng rất là tối. Giờ thì tụi mình tới căn phòng bong bóng màu sắc nha. Chỗ này thì cũng có thể chụp được nhiều góc đẹp đó, dù đông người, nhưng mà do bong bóng nó to nó cũng che bớt đi. Tiếp theo là phòng sàn kính chiếu đèn hoa lá cỏ cây ha. Những căn phòng tối trình diễn ánh sáng như thế này thì rất là khó chụp hình, mà chủ yếu là cho chúng ta ngồi trải nghiệm thị giác thôi. Sau khi tham quan xong hết thì tụi mình sẽ đi ra ha. Mình sẽ đi ra lại cái chỗ lối vào lúc nãy. Bây giờ thì mình sẽ đi hướng bên trái để qua cái chỗ khu vườn ha. Khu vực này thì họ sắp xếp những cái hạt đậu giữa vườn rêu. Nếu mà vắng người thì khu này lên hình cũng sẽ rất là đẹp nha. Cuối cùng là cái khu vườn hoa lan này. Đây là một khu sẽ có hình rất đẹp để chụp nè. Đông người nên mình phải xếp hàng. Một lần vô cũng rất là nhiều người nên cũng khá là khó chụp được cái góc đẹp. Họ chỉ cho một nhóm tầm 3 phút để tham quan chụp ảnh rồi phải đi ra. Nếu mà bạn chưa ưng thì ra ngoài xếp hàng lại rồi lại vào tiếp ha. Ở đây là hoa thật hết á, họ không có cho đụng vào hoa đâu. Mình là cái đứa thích có hình đẹp khi đi chơi nên mình hay lên kế hoạch làm sao để mà vắng người nhất. Mặc dù như vậy thì du khách đi Nhật cực kỳ đông, nhất là mùa cao điểm ha. Dù mình có đi sớm cỡ nào thì cũng có đông khách du lịch giống như mình vậy. Mình thấy mọi thứ ở Nhật đem lại cho mình một cái cảm giác thư giãn, nhưng mà vì đông quá không có thấy thư giãn nữa. Lên kế hoạch đi rất là nhiều nơi, nhưng việc xếp hàng chờ đợi kể cả ăn uống cũng tốn rất là nhiều thời gian. Sau khi tham quan Teamlab xong thì tụi mình lại đi về khu Ginza ăn trưa ha. Hôm nay tụi mình sẽ ăn cái món donburi hải sản. Quán này thì mình chỉ tấp vô đại thôi, nhưng ăn cũng thấy khá là ngon nha. Trong quán có một bạn nhân viên người Việt dễ thương lắm. Ban đầu bạn nói tiếng Nhật nhưng tụi mình không có biết. Sau đó chắc là nghe tụi mình nói chuyện nên bạn trả lời tụi mình bằng tiếng Việt. Hai bên cười hớn hở nhận đồng hương. Cái món donburi hải sản này là một cái món cơm khá là nổi tiếng của Nhật Bản ha. Thường được chế biến với cơm trắng, phủ lên bên trên là các loại hải sản tươi sống như là tôm, mực, cá hồi, sò hay cá ngừ ha. Donburi có thể được ăn kèm với rong biển hoặc là rau sống tùy theo phong cách của từng vùng ha.
Sau khi ăn xong thì tụi mình đi lại một cái cửa hàng vận chuyển hành lý Yamato ở gần đó để hỏi thăm cách thức cũng như giá cả vận chuyển hành lý tới khách sạn ở Kyoto trong những ngày tới. Nhân viên ở đây họ không có nói tiếng Anh, nhưng mà mình hoàn toàn có thể sử dụng Google dịch được nha. Hỏi xong rồi thì tụi mình đi lại ga Shinjuku để lấy vé Hakone Free Pass và nâng cấp vé này lên Romance Car Express luôn. Thời gian di chuyển đi Hakone cũng tầm 2 tiếng nên mình muốn chắc chắn là mình sẽ có ghế ngồi, do đó mình sẽ nâng cấp vé lên ha. Các bạn đi theo trên Google tới cái phòng vé này nha. Đi Hakone thì cũng phải đi tới cái cổng này để lên xe, nên các bạn hãy lưu lại. Làm xong xuôi hết thì tụi mình ra check-in cái Crossbay Shinjuku 3D billboard ha. Chỗ này thì mình thấy check-in vậy thôi chứ cũng không có gì đặc biệt đâu. Ai đi đâu tới ga Shinjuku thì ghé thôi, chứ ở ngoài nhìn nó không phải như trong video là to và hoành tráng kiểu giống như là nhìn thật ơi là thật đâu nha. Điện thoại mình nó quay màn hình LED nó bị giật chỉnh một hồi không được thì mình cũng bỏ cuộc. Tiếp tục thì tụi mình đi bộ đến con hẻm Omoide Yokocho. Cái con hẻm này cũng là một trong những khu vực nổi tiếng với các quán ăn nhỏ nè, phục vụ các đồ ăn truyền thống của Nhật Bản giống như là yakitori, soba hoặc là rượu sake. Đối với mình thì mình cảm giác nó giống như là một cái con hẻm với nhiều cái quán nhậu vậy đó. Không gian ở đây thì khá là chật hẹp nhưng mà lại nhìn rất là ấm cúng và đậm chất văn hóa địa phương ha. Đi dạo một hồi thì tụi mình quay về khách sạn nghỉ ngơi do chân của mình bị rất là đau. Mình không muốn để bị đau nặng hơn nữa vì còn phải đi 10 ngày nữa. Nghỉ ngơi một lúc đến tối thì tụi mình đi ăn tối ở tiệm mì khu Ginza gần khách sạn ha. Mình cực kỳ thích cái quán này luôn nha. Tụi mình không có đặt bàn trước nhưng mà tụi mình tới trước giờ mở cửa nửa tiếng thì đã có hơn 10 người xếp hàng rồi. Tuy nhiên thì quán khá là rộng nên tụi mình cũng được vào cái nhóm đầu tiên luôn. Sau khi ngồi vào bàn thì mình scan cái QR code để trên bàn để xem menu nè và order món luôn. Cái bánh này giống như là cái bánh bao bình thường đem nướng lên thôi, nó hơi có mùi rượu, mình không có thích lắm. Nó giống có rượu ấy. Trong dở được ha. Thịt bò ở đây ngon lắm nha, hơi mắc một chút xíu thôi. Ở đây nổi tiếng là cái mì udon mỏng mà bự như tờ giấy này như vậy nè mọi người. Họ kêu là flat udon á. Mình thì kêu cái loại nhúng vô cà ri ăn thì thấy ngon lắm. Chồng mình thì ảnh kêu cái món cũng là cái mì đó nhưng mà loại trộn khô ăn cũng ngon. Ăn xong thì tụi mình đi về ngủ. Sáng mai tụi mình sẽ đi chợ cá nha. Vô ăn cái gì? Có nước không? Cái này chấm vô đây ăn rồi. Chấm vô ăn. Ngon sắp ăn hết rồi mới tìm ra cách ăn. Sáng hôm nay thì tụi mình đi chợ cá Tsukiji. Tụi mình đi khá là sớm, tầm 6 giờ tụi mình đã xuất phát rồi nên cũng còn hơi vắng. Vừa tới nơi thì thấy có một quán dân địa phương xếp hàng đông, thiệt là đông, nên tụi mình cũng ghé ăn thử cơm với lòng hoặc là kiểu như kho thôi.
nhưng không có hợp khẩu vị của mình nha. Mình không có thích món này. Chỗ này đứng ăn chứ không có ghế ngồi ăn nha. Ăn xong á, thì tụi mình đi dạo một vòng chợ. Đồ ăn hải sản nhiều, món gì cũng có, nhưng mà giá là khá là cao. Mình thấy kiểu như chợ này cũng hơi bị du lịch hóa nên giá nó mới cao như vậy. Chùm rồi chồng. Bữa mình mua có 500 mấy à. Là mắc. $8.000 à, sushi 5.000 à. Sau đó thì tụi mình di chuyển tiếp tới đền Sensoji ha. Cái cổng bên ngoài này á, nhiều người xếp hàng chụp hình lắm. Nhưng mà mình thấy cái đèn lồng giống như vậy ở phía trong nó đẹp hơn nên mình không có xếp hàng chụp hình ở đây. Đi vào cổng á, thì mình sẽ đi ngang qua cái con đường Nakamisedori. Ở đây là con đường có nhiều cửa hàng bán đồ lưu niệm nè, đồ ăn nè. Bây giờ còn sớm á, họ chưa có mở cửa nên cũng hơi vắng người ha. Một chút nữa mình quay ra cái chỗ này á, là nghẹt người luôn á. Con đường Nakamise này dài khoảng 250m thôi, trải dài từ cổng Kaminarimon, cổng sắm, đến cổng Hozomon của đền Sensoji. Với cái kiến trúc đặc trưng và không gian nhộn nhịp, Nakamisedori không chỉ là một khu mua sắm mà còn là một phần của di sản văn hóa. Chồng ơi, ra đây chụp nè. Chụp cái cổng này. Sensoji là một trong những ngôi đền nổi tiếng và lâu đời nhất ở Tokyo, nằm tại khu vực Asakusa. Ngôi đền này không chỉ là một địa điểm tôn giáo quan trọng mà còn là một trong những địa điểm du lịch hút khách nhất Tokyo. Đây cũng là một trong những điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch Nhật Bản. Tham quan chùa nè, chụp hình xong nè, tụi mình đi dạo, đi mua sắm xung quanh khu vực này. Tới đây các bạn nhớ ghé mua bánh dưa lưới ở cái tiệm này nha, cũng khá là nổi tiếng đó. Còn đây là cái bánh con cá giống như cái bánh đồng xu vậy đó, nhưng mà không có hợp khẩu vị của mình nha. Cá này nó quên cái kem chống nắng. Ăn thử đi, nhiều chuyện quá à. Sau đó thì tụi mình ăn trưa ở cái quán này. Cái món này là cái món cơm có cả lương và thịt bò. Quán này theo mình thì cũng được thôi, chứ không có xuất sắc. Do chân mình đau nên mình không có muốn đứng xếp hàng lâu. Mình thấy cái quán này cũng không có phải chờ lâu nên mình vô thôi. Khu vực này thì các bạn muốn ăn món gì cũng có. Mình có plan đi Tokyo Skytree nhưng mà không có đi vì đau chân quá nên mình quyết định về lại khách sạn để đóng gói hành lý đem đi gửi ha. Các bạn lưu ý là nếu các bạn muốn gửi hành lý từ Tokyo tới khách sạn ở Kyoto bằng công ty vận chuyển Yamato thì phải gửi trước một ngày nha. Ví dụ các bạn muốn nhận hàng vào trưa thứ Bảy thì trước 5 giờ chiều ngày thứ Năm các bạn phải đem hành lý đi gửi. Sau khi đi gửi hành lý thì tụi mình lại đi dạo và shopping ở khu vực Ginza. Tụi mình có đi đổi thêm tiền ở cái tiệm này thì thấy giá tốt nhất luôn nha. Sau đó thì tụi mình di chuyển đến một cái khu ẩm thực
nổi bật nằm ở gần ga Yurakucho, Tokyo. Cái khu này đặc biệt thu hút cả du khách và dân địa phương luôn nha, bởi cái sự phong phú và đa dạng của các món ăn Nhật Bản tươi ngon. Đối với mình thì nó nhìn cũng hơi giống với cái con hẻm Omoide Yokocho. Tuy nhiên theo mình thấy thì không chỉ có các món ăn Nhật Bản truyền thống như là sushi, sashimi, tempura, yakiniku, mà các bạn sẽ còn tìm thấy những món ăn quốc tế như là món Ý, món Pháp và các món ăn đường phố kiểu Trung Quốc, Hàn Quốc. Dạo quanh khu vực này thì mình nhận thấy là ở đây người dân địa phương họ cũng thường lui tới sau giờ làm việc để thưởng thức những bữa tối hoặc là để uống rượu, đặc biệt là sake và bia Nhật Bản cũng rất là đông ha. Đi dọc lên cái con đường này tới cái ngã ba thì mình quẹo trái sẽ tới cái tòa nhà mà mình đặc biệt thích luôn ha. Mà nhìn thấy cái tòa nhà này là biết Nhật thôi. Cái tòa nhà này nó có 3 tầng thì mỗi tầng là một cái nhà hàng khác nhau. Mình sẽ để cái địa chỉ ở nhà hàng tầng trệt cho các bạn dễ tìm ha. Tuy vậy thì tụi mình cũng hơi ngán đồ Nhật một chút rồi nên tụi mình quyết định vô cái quán đồ ăn Ý ở gần cái tòa nhà này ăn ha. Theo mình thì cái quán này ăn cũng tạm thôi chứ không có phải là quá xuất sắc ha. Sau đó thì tụi mình đi shopping một vòng Ginza rồi về ngủ để mai đi Hakone nha. Các bạn hãy nhớ đón xem video hướng dẫn đi tự túc tới Hakone của mình nha. Trước khi lên khách sạn thì tụi mình có ghé 7-Eleven để nạp thêm tiền vô cái thẻ Inca ha. Rất là đơn giản luôn, các bạn có thể nhờ nhân viên nạp cho, hoặc là không có nhân viên ở đó hoặc là họ bận thì mình có thể tự đến cái máy này mình nạp luôn ha. Mình làm theo hướng dẫn trên màn hình rồi mình bỏ tiền vô thôi. Rồi, thảy 1.000 vô. Rồi, thách tiếp, thách một lần nữa. Receipt.